Chào các bạn, mời các bạn cùng tôi khám phá di tích nhà tù Sơn La. Nằm tại trung tâm thành phố Sơn La, cách Lào 45 km về phía nam, nhà tù Sơn La đã được người Pháp xây dựng trong thời kỳ Pháp thuộc nhằm mục tiêu giam cầm những người làm cách mạng của Việt Nam. Trải qua 3 lần xây dựng và mở rộng, nhà tù Sơn La có tổng diện tích là 2.170 m². Ngày nay, nơi đây trở thành một trong những điểm tham quan lịch sử rất có ý nghĩa với người dân Việt Nam cũng như du khách quốc tế. Giữa lòng thành phố có ngọn đồi mang tên Khao Cả nằm soi mình bên dòng suối Nậm La. Nơi đây còn lưu giữ chứng tích lịch sử nhà tù Sơn La, minh chứng của một thời kỳ lịch sử đấu tranh cách mạng. Tinh thần bất khuất của những người cộng sản kiên cường đã bị đầy ải, giam cầm bởi thực dân Pháp. Nhà tù Sơn La do thực dân Pháp xây dựng năm 1908 với diện tích ban đầu là 500 m². Nhà tù xây dựng khá kiên cố, tường được xây dựng bằng đá lẫn gạch, mái lợp tôn, không có trần, giường nằm cho tù nhân cũng được xây bằng đá, mặt láng xi măng, mép ngoài được gắn hệ thống cùm chân dọc theo chiều dài của sàn. Trong mỗi phòng giam đều có hố xí nổi được xây cao hơn sàn nằm, không có nắp đậy, không có nước dội, không được vệ sinh thường xuyên. Với thiết kế như vậy, mùa hè những đợt gió Lào của vùng Tây Bắc gây nên cái nóng như thiêu như đốt. Những đợt sương muối tạo ra cái lạnh giá, rét thấu xương thịt vào mùa đông cộng với môi trường ô nhiễm ở mỗi phòng giam đã làm bệnh tật phát sinh và lây lan rất nhanh chóng trong tù nhân. Năm 1930, Đảng Cộng sản Việt Nam ra đời và lãnh đạo nhân dân vùng lên đấu tranh chống lại chế độ tàn bạo của thực dân phong kiến. Phong trào đấu tranh đã làm kẻ địch bất ngờ, chúng lồng lộn tìm đủ mọi cách đàn áp, bắt bớ những người Việt Nam yêu nước hòng dập tắt phong trào cách mạng. Mặt khác tăng cường xây dựng và mở rộng thêm hệ thống nhà tù trong cả nước, trong đó chúng đặc biệt chú ý đến nhà tù Sơn La. Sau đây mời các bạn cùng theo chân hướng dẫn viên bảo tàng dẫn đoàn và hướng dẫn chi tiết. Và sau đây xin mời đoàn di chuyển theo lối cái này để bắt đầu chương trình tham quan. Thank you. Đoàn mình là từ đâu đến nhà? Thanh Hóa. Thanh Hóa. Hoa Bình Quế. Giới thiệu với khách, ở đây thì khác với các nhà tù Côn Đảo và Phú Quốc. Ở đây thì thực dân Pháp không tra tấn tù nhân bằng cực hình, không có máy chém và chuồng cọp. Và đây thực dân Pháp tra tấn tù nhân bằng hình thức để cho làm nhiễm các bệnh như là thương hàn, tiết lỵ, tiêu chảy từ chính các hệ thống cầu tiêu đặt trong các phòng giam. Và hệ thống cầu tiêu này được chúng thiết kế cao hơn sàn nằm của tù nhân. Ở bên trên này thì không có nắp đậy, không được vệ sinh. Ở bên ngoài thì thiết kế như giống như vậy. Và chúng đợi những cường kéo Lào. Các người phía trong mở tất cả các phát cống này ra, gió thốc ngược vào bên trong và khiến cho phòng giam lúc nào cũng hôi thối, trang nhiễm và ngột ngạt. Và chế độ tù này đã được đồng chí Trần Duy Diệu khắc họa qua hai câu thơ: nằm bên nhà xác xa vài bước, người cất cầu tiêu đủ 4 mùa. Và chính chế độ tù này là khác, bệnh tật hiểm nghèo, bị đồ ăn uống, lao động khổ sai thì cũng đã cướp đi sinh mạng của hàng trăm tù nhân khi bị đánh nhà tù Sơn La giam giữ. Và đây là mình có thể quan sát thấy thì nhà tù Sơn La hiện nay cũng đã không còn nguyên vẹn như trước. Đã trải qua hai cuộc ném bom của thực dân Pháp và đế quốc Mỹ. Thì vào năm 1952, sau khi thua tại chiến dịch Tây Bắc của quân và dân ta, thì chúng đã cho máy bay để xóa bỏ đi dấu tích tội ác dã man của chúng ở đây. Và đến năm 1965, thì đế quốc Mỹ leo thang chiến tranh đánh phá vào thị xã Sơn La, thì nhà tù Sơn La đã bị phá hủy đi một lần nữa. Và hiện nay cũng chỉ còn mỗi xà bin ngầm ở sâu dưới lòng đất vẫn còn nguyên vẹn. Thì lát nữa là mình sẽ được tham quan. Và tất cả các hàng mục đằng xa kia thì sẽ cùng dựng lại. Đây là nhiều tù nhân ở đây. Giới thiệu với khách, đây chính là nơi giam giữ đồng chí Tô Hiệu trong suốt 4 năm, từ năm 1940 đến năm 1944. Đồng chí Tô Hiệu sinh năm 1912, người tại làng Phân Cầu, xã Nghi Trụ, huyện Nam Giang, tỉnh Hưng Yên. Tham gia hoạt động cách mạng khi mới 14 tuổi. Thì vào năm 18 tuổi thì đồng chí đã vào Sài Gòn hoạt động cùng anh trai mình là Tô Tấn. Và tại đây, trong một cuộc họp bị bại lộ, đồng chí Tô Hiệu đã bị thực dân Pháp bắt và để ra giam giữ tại nhà tù Côn Đảo với mức án 4 năm tù trở. Và tại nhà tù Côn Đảo, đồng chí đã bị đánh vật tra tấn và bị phán giam dưới hầm xanh lúa. Nên tại đây, đồng chí đã nhiễm căn bệnh lao phổi. Và đến năm 1934, sau khi mãn hạn tù từ Côn Đảo trở về quê hương Hưng Yên, thì đồng chí đã tiếp tục hoạt động tại các tỉnh Hưng Yên, Hải Phòng, Hải Dương và Hà Nội. Và đến năm 1939, khi đồng chí đang là ủy viên thường vụ, thứ các kỳ, bí thư liên khu B, kiêm bí thư thành ủy Hải Phòng, thì đồng chí Tô Hiệu đã bị thực dân Pháp bắt lần thứ hai. Và đầu năm 1940, chúng đã đẩy đồng chí Tô Hiệu lên giam giữ tại nhà tù này với mức án 5 năm tù. Và tại đây thì viện cớ đồng chí bị căn bệnh lao phổi nên chúng đã giam riêng biệt đồng chí Tô Hiệu vào phòng giam này, là phòng giam duy nhất có cửa dính ra cửa thị trấn của Bình Canh. Và trong khi tất cả các phòng giam khác đều có cửa dính ra cửa kính nhằm cách ly, không cho đồng chí Tô Hiệu tiếp xúc với bất kỳ một tù nhân chính trị nào tại nhà tù Sơn La.
Và tại đây trong vòng 4 tháng thì các tù nhân chính trị đã bí mật truyền được vào vòng giam kéo này những mẩu giấy nhỏ từ bằng lòng bàn tay và các cây bút thì đã được mài nhọn, và đồng chí đã tiếp được tài liệu rồi chuyển ra ngoài anh em và tham gia vào chi bộ nhà tù Sơn La, và được anh em tín nhiệm bầu làm bí thư chi bộ. Và đồng chí còn là trưởng ban đào tạo huấn luyện tại nhà tù Sơn La, và đồng chí cũng đã hy sinh tại nhà tù khi mới chỉ 32 tuổi. Ở vị trí khác, chết ở đây luôn. ở vị trí khác ạ, tức là cũng hy sinh ở trong nhà tù Sơn La. Chỗ này mà Hơn chứ. ở đây được gần 7 mét vuông. 4 mét vuông đấy. Hơn chứ. Kính thưa quý vị, đây chính là cái phòng mà giam giữ đồng chí Tô Hiệu. Vào mùa hè, cái nắng nóng sẽ làm cho tù nhân nóng như thiêu như đốt. Còn về mùa đông, những đợt gió rét sương muối, thì tù nhân chỉ có một manh áo bằng vải thô, một tấm chăn tiên mỏng và một manh chiếu, thì không thể nào chống chọi lại được cái lạnh thấu xương này từ đây. Cây đào Tô Hiệu. Và lợi dụng khí hậu khắc nghiệt nơi rừng chia nước rồng, thì thực dân Pháp đã đẩy giam lên đây hơn 1.000 lượt tù nhân chính trị. Và tù nhân khi bị giam giữ tại nhà tù Sơn La thì thường mắc căn bệnh như là thương hàn, kiết lỵ, tiêu chảy, đặc biệt là bệnh sốt rét. Và khi tù nhân ốm trong tất cả các phòng giam này thì chúng sẽ đem đuổi hết tù nhân sang giam giữ phòng giam bên ngoài, hay còn gọi là phòng giam dành cho tù nhân ốm. Và tại đây thì sẽ không phát thuốc chữa trị cho tù nhân, mà để cho nhân chết dần chết màu trong các phòng giam. Và đây còn gọi là nhà thuốc của nhà tù Sơn La. Và giới thiệu của khách thì nhà tù Sơn La được mệnh danh là địa ngục trần gian, nơi giam giữ rất nhiều lãnh đạo cốt cán của Đảng như đồng chí Lê Duẩn, Trường Trinh, Văn Tiến Dũng, Lê Thanh Nghị, Nguyễn Lương Bằng. Và tiêu biểu trong đó phải nói đến công lao to lớn của đồng chí Tô Hiệu. Và giới thiệu của du khách thì đây chính là cây đào mang tên đồng chí Tô Hiệu, và đó chính là một biểu tượng cho tinh thần đấu tranh kiên cường bất khuất của các chiến sĩ tại nơi ngục tù này. Và cũng vinh dự cho nhân dân Sơn La thì được tiếp một nhánh nhỏ của đào trồng tại lăng Chủ tịch nhân dịp khánh thành lăng vào năm 1975. Giới thiệu với quý khách thì hiện tại thì đoàn chúng ta đang dừng chân trên ngọn đồi liên quan đến nhà bếp, và cũng chính là nơi đồng chí Tô Hiệu đã hy sinh. Thì vào khoảng tháng 2 năm 1944, nhận thấy sức khỏe của đồng chí Tô Hiệu giảm rất nghiêm trọng, thì chi bộ đã chỉ đạo anh em đấu tranh với cai ngục để đưa đồng chí Tô Hiệu từ phòng giam kéo ra bên ngoài. Về kho thuốc này thì anh em tù nhân tiện chăm sóc sức khỏe của đồng chí. Ở đây thì mặc dù các bệnh lao phổi ho tràn máu rất là nhiều, đồng chí Tô Hiệu vẫn cố gắng ung cường và viết tài liệu cho anh em. Và đến khoảng 10 giờ sáng ngày 7 tháng 3 năm 1944, thì sau một cơn ho kéo dài thì đồng chí Tô Hiệu đã chút hơi thở cuối cùng tại đây. Và khi đó đồng chí mới chỉ 32 tuổi, còn chưa lập gia đình, đã có 14 năm tuổi Đảng và trải qua 8 năm tù tù giam, 4 năm tại nhà tù Côn Đảo và 4 năm tại nhà tù Sơn La. Và cũng chỉ còn một năm nữa thì đồng chí Tô Hiệu đã mãn hạn tù và nhà tù Sơn La cũng đã được giải phóng, thì đồng chí vẫn không thể chờ đến giây phút đó. Và sau đó khi chi bộ có chỉ đạo anh em phải đấu tranh với cai ngục thì được tự thay chôn cất đồng chí Tô Hiệu. Bởi vì trước đây thì các tù nhân hy sinh tại nhà tù Sơn La thì chúng sẽ đem chôn vùi tại những địa phúc ủi và không trở thành cái phần mộ. Và khi được cai ngục đồng ý thì chi bộ đã chỉ đạo anh em chỉ ra ngoài theo đường cổ sai bí mật làm một tấm bia đá có các tên Tô Hiệu để chôn cùng với thi hài của đồng chí. Và đến năm 1980 khi khai quật toàn bộ những địa phúc ủi để phủ thế lại thì nhờ tấm bia đá đó đã tìm thấy hài cốt của đồng chí Tô Hiệu. Và hiện nay thì đồng chí cũng đang an nghỉ tại nghĩa trang liệt sĩ nhà tù Sơn La. Với những tiểu của quý khách, ở đây thì thực dân Pháp cũng cho nên được 49 phòng giam lớn nhỏ khác nhau. Và đây chính là một phòng phạt giam nổi trên mặt đất. Phòng phạt giam nổi này có chiều dài khoảng 1,6 m, chiều rộng khoảng 1 m và chiều cao cũng chỉ khoảng 1 m. Và thông thường thì giam giữ từ 1 đến 2 tù nhân. Và cao điểm trùng căn tù 4 tù nhân vào phạt giam trong phòng phòng này. Và đặc biệt trong các phòng giam nhỏ hẹp như vậy, chúng là đặt thùng được phân không có thực bệnh và khiến cái phòng giam lúc nào cũng hôi thối ô nhiễm một ngày. Tiếp nhà ở phòng quá nhỏ. Đây chung thân này. Đây chắc là cái hầm vệ sinh luôn này. Vệ sinh đấy. Đấy thùng vệ sinh đấy. Đó là toilet. Nói rồi không cãi được. Nói cãi được gì? Nào dùng phương pháp. Thưa quý vị, là chúng ta đang còn tiếp tục theo dõi cái hành trình khám phá nhà tù ở Sơn La. Ở đây thì chính là trại giam này đã được bố trí vào năm 2007 và cao điểm thì khu trại giam này có thể giam giữ từ 50 đến 60 tù nhân. Và thiết kế của trại giam này khác với các trại giam của bên ngoài, là trại giam của tù nhân tại thành phố và có cả hệ thống thủ môn sẽ đóng từ của trại giam. Ở đây thì bảo tàng có trưng bày một nhóm tượng có một phòng ngoại hình ảnh tù nhân đang học tập tại nhà tù Sơn La theo phong trào biến thật
tù Đế Quốc thành Trì Hồng, và nhiệm vụ này thì được cử nhân hưởng ứng rất là nhiệt tình. Thì tại đây sau mỗi giờ lao động, từng nhóm gồm 5 đến 7 người thì sẽ học văn hóa, chính trị, minh vận ở đây, và đặc biệt là học cả ngoại ngữ như là tiếng Pháp, tiếng Trung, tiếng Nga, và đặc biệt là bộ môn hình thả những vật lý của đồng bào địa phương. Để khi ra ngoài lao động khổ say thì các anh em có thể tranh thủ tiếp xúc với bà con, với lính để giác ngộ cách mạng và gây dựng cơ sở cách mạng ở bên ngoài nhà tù. Ở đây thì để quan sát mọi hoạt động bên trong và bên ngoài nhà tù thì chúng ta sẽ được 3 tờ danh ở phía ban gốc và 1 tờ danh ở phía trung tâm, và tờ danh ở bên ngoài cổng chính vẫn còn nguyên vẹn, còn các hạng mục bên trong ngày vẫn lần phục dựng lại đấy ạ. Đấy, linh canh đấy, linh canh lên này. Cho hai tên linh canh đi xuống đi. Với dung tích là 50 mét khối nước để dành cho anh em tù nhân sinh hoạt. Thưa tất cả các bạn, đây là cái khu bếp. Lúc nào với gia đình hợp này, ai sẽ định sẽ bị bắn ngay, và hắn còn hăm dọa lấy gậy chung lấp cửa hầm và chôn sống 156 đồng chí của ta ở dưới này. Và sự việc thì xảy ra hoàn toàn trái với quyết định của ta. Ta thì tuyên bố nhịn ăn. Phòng đây là phòng trại giam lớn. Là cái phần xà lim phòng giam dành biệt cho tù nhân. Ở đây thì chi bộ Tô Vĩnh Điện cùng người khác đưa bóng điện để hỗ trợ trưởng nghề thắp sáng trong các tổ tiêu để viết báo. Và khi ra ngoài đã được tổ ra thì anh em lại cuốn hệ thống điện này. Tôi mổ được 3 con bò, 9 con lợn và rất là nhiều gà, 7 chừng là mỗi người một chiếc. Và có thể nói đây là cái Tết lớn nhất trong lịch sử của đời tôi. Và đây đó là cái những hồi ký của các tù nhân kể lại. Ở đây thì vào tổ chức 3 ngày Tết. Trong 3 ngày Tết để ở đây thì tại khoảng sân chung này đấu tranh xây dựng được cái phần móng và tường bao trong tù nhân vượt ngục thành công vào năm 1943. Hình ảnh đồng chí Nguyễn Lương Bằng với mức án là từ chung thân đến tới đời. Và sau khi vượt ngục thành công thì đồng chí chức vụ đại sứ Việt Nam đầu tiên tại Liên Xô, là thống đốc ngân hàng đầu tiên của nhà nước Việt Nam và là phó chủ tịch nước Việt Nam Dân chủ Cộng hòa. Trước đây em thấy cô chủ đây là cô chủ liên lạc anh em đi làm thông tin liên lạc qua cái cổng này là vị trí nào không? Là sao ạ? Liên lạc với bên ngoài ấy. Liên lạc với bên ngoài là do đồng chí Nguyễn Lương Bằng tức là chủ trương là khi mà mình đi ra ngoài lao động khổ sai thì giả sử như là nhờ người nhà mà gửi lên bánh kẹo ấy thì mình lại cho tài liệu vào trong cái hộp bánh này dán lại, rồi là xong rồi là những người công nhân ở dưới làm đường làm điện thì họ cho tài liệu vào trong một cái hộp vào hoặc là một cái thanh ống tre, mình bỏ vào một nơi quy định nào đó thì cho hai bên thỏa thuận. Xong rồi khi ra ngoài làm khổ sai thì lấy cái đấy xong rồi đặt lại chỗ cũ, xong là họ cho tài liệu vào đấy thì mình lại đi ra đấy nhặt này không, mình chỉ cần giấu trong người thôi ạ. Hoặc là giấu trong tức là thức ăn ấy, kiểu mà mình làm rau ấy thì là mình phải cho giấu vào trong đó. Thì có nhiều tù nhân cũng là giấu nhiều thịt ấy, rồi là giấu củ quả và cho vào trong cái rau xanh, rồi đem giấu bên dưới xong rồi đưa lên nhà bếp để nấu chế biến cho các tù nhân ốm được ăn. Và đó cũng là những hình thức mà anh em làm binh vận. Không biết cái kiểu anh nữa. Trên ngọn đồi không cả. Và sau đó thì thực dân Pháp có cho máy bay để xóa bỏ tất cả các hạng mục này. Và hiện nay thì còn là mũi chân bóng của nhà làm binh ở đằng sau này. Và tại lính phóng thanh này thì bên trước. Và bằng trước này có mấy cái nhà vẫn còn nguyên vẹn của thời Pháp đấy ạ. Và đây chính là tên công trường viên giám hộ Pháp mang tên là Trần Phú Lốc, người đã biến nhà tù Sơn La thành địa ngục trần gian. Và tới thời cai trị của hắn ta thì số lượng hy sinh tại nhà tù Sơn La lên đến hơn 100 tù nhân. Và hắn cũng chính là người hoàn thiện con đường mòn nối Xuân La với các tỉnh miền xuôi.